Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm, ban quản lý bất động sản gửi một tin nhắn. Một bệnh nhân điên loạn từ bệnh viện tâm thần kế bên đã trốn thoát. Hiện tại đã vào khu dân cư của chúng ta. Hắn có khuynh hướng bạo lực nghiêm trọng. Mọi người hãy ở yên trong nhà, đừng tùy tiện mở cửa cho người lạ. Chúng tôi đã báo cảnh sát. Mọi người hãy ở yên trong nhà, không ra ngoài. Sau đó, đính kèm một bức ảnh bảo vệ bị thương. Vết thương trên vai của bảo vệ trông như bị thứ gì đó xé rách. Da thịt rách toạc. Trên sàn còn có một vũng máu đặc quánh. Tim tôi đập mạnh một cái. Khi tôi định hỏi thêm thông tin từ ban quản lý thì không nhận được phản hồi. Tin tức gần đây cũng không có báo cáo liên quan. Ngay lúc đó, cửa chính vang lên tiếng gõ dồn dập. Có ai ở đó không? Mau mở cửa, cầu xin bạn mở cửa. Tim tôi thót lên mạnh mẽ. Tôi nhìn qua lỗ nhìn trộm. Là dì Vương ở tầng dưới. Khuôn mặt bà lộ rõ vẻ sợ hãi, thỉnh thoảng nhìn quanh. Ngay lúc đó, từ cầu thang truyền đến tiếng bước chân. Có người đến. Tiếng khóc thét của dì Vương biến thành tiếng nức nở nhỏ. Can tử ơi, con ở nhà đúng không? Mau mở cửa, hắn sắp đuổi kịp rồi. Giọng nói bà mang đầy sợ hãi và van nài. Dì Vương bình thường đối xử với tôi rất tốt, là người nhiệt tình trong khu dân cư. Dù thế nào đi nữa, dì Vương không thể nào là bệnh nhân tâm thần đó. Sau đó tôi mở cửa và đưa bà vào trong. Ngay lúc đó, tôi nhìn thấy trên cánh tay bà có một vết thương giống hệt vai của bảo vệ. Tôi hạ giọng nói. Dì Vương, dì vào phòng khách ngồi trước đi, tôi lát nữa sẽ băng bó cho dì. Dì Vương gật đầu, vẫn còn kinh hãi, mắt bà đỏ hoe. Tôi núp sau lỗ nhìn trộm. Cửa phòng tôi đối diện hành lang. Hành lang bên cạnh chính là lối thoát hiểm. Một đôi giày da đen xuất hiện trong tầm mắt. Quả nhiên là tên bệnh nhân tâm thần đó. Bộ đồ bệnh nhân của hắn đầy máu tươi. Hắn đứng ngây người ở cửa lối thoát hiểm, nhìn xung quanh. Đột nhiên ánh mắt hắn dừng lại ở vết máu trên sàn. Hắn lấy đà và lao về phía tôi. Đồng tử tôi co rút lại ngay lập tức. Tôi lấy tay bịt miệng và lùi vài bước. Tim tôi đập thình thịch trong lồng ngực. Nhưng cú va chạm mà tôi tưởng tượng không xảy ra. Bên ngoài bỗng dưng im lặng. Có lẽ sẽ không có chuyện gì đâu, phải không? Dì Vương, tên đàn ông đó đúng là một kẻ điên. Tôi ra ngoài mua thuốc cho ông già. Thấy tin nhắn từ ban quản lý liền vội vã về nhà. Ai mà ngờ hắn lại ở ngay trong tòa nhà chúng ta. Hơn nữa còn ở tầng 3. May mà tôi trốn kịp. Chỉ bị hắn cắn vào cánh tay. Dì Vương nói trong khi tôi hoàn toàn không để ý lắng nghe nữa. Vì toàn bộ sự chú ý của tôi đều dồn vào cánh tay bị cắn của dì. Tôi mơ hồ có một linh cảm không lành. Thấy dì Vương nằm ngủ trên ghế sofa. Tôi vội lấy điện thoại ra nhắn tin trong nhóm chat. Bệnh nhân tâm thần đang ở trong tòa nhà, hiện tại ở tầng 4. Dì Vương tầng 3 đã bị cắn. Mọi người cẩn thận, tuyệt đối không ra ngoài. Tôi nhìn những tin nhắn trong nhóm liên tục xuất hiện. Lòng tôi có chút bất an. Điều làm tôi kỳ lạ nhất là cho đến bây giờ vẫn chưa có chút tin tức nào liên quan. Cộc cộc cộc, cửa phòng kế bên vang lên tiếng gõ. Ngay lúc đó, tôi áp tai vào cửa, nghe thấy bệnh nhân tâm thần bắt đầu nói chuyện. Tôi khó chịu quá. Giúp tôi mở cửa đi. Giúp tôi được không? Giọng hắn đầy vẻ tội nghiệp. Nhưng gương mặt thì không có biểu cảm gì. Tôi lập tức nhắn tin cho căn hộ 403. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng gào thét từ phòng kế bên. Ai đó, nửa đêm không để cho người ta ngủ à? Tôi thầm toát mồ hôi thay cho người phòng bên. Ánh đèn từ phòng bên cạnh bật sáng. Sau đó ánh sáng lại tắt đi. Tin nhắn hiện lên, cảm ơn bạn. Tôi sẽ không mở cửa. Tên bệnh nhân tâm thần đợi lâu không thấy ai mở cửa. Liền bắt đầu đập mạnh vào cửa căn hộ 403. Mở cửa, mở cửa. Tao bảo mày mở cửa. Tại sao không mở cửa? Tiếng đập điên cuồng vang khắp cả tòa nhà. Làm tôi run sợ không thôi. Vài phút sau, bệnh nhân tâm thần thấy không ai mở cửa. Hắn tách một tiếng, quay đầu nhìn về phía tôi. Nếu không có cánh cửa ngăn cách, có lẽ tôi đã nghĩ hắn nhìn thấy tôi rồi. Tôi bịt chặt miệng, nhìn chằm chằm ra ngoài cửa, không dám phát ra tiếng động. Đột nhiên, hắn áp đầu sát vào lỗ nhìn trộm. Trước mắt tôi chỉ toàn bóng tối. Tôi biết bây giờ không thể cử động. Chỉ cần tôi rời đi,
hắn chắc chắn sẽ nhận ra bên trong có người. Không biết bao lâu sau, tên bệnh nhân tâm thần quay người bỏ đi. Hắn đi về phía cuối hành lang. Đó là chỗ của căn hộ 402 và 401. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Áo sau lưng tôi đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Tôi vội nhắn vào nhóm cư dân, báo về hướng đi của tên bệnh nhân tâm thần. A-402, A-401, hắn đang đi về phía các bạn, tuyệt đối đừng mở cửa. Lúc này, các cư dân bắt đầu tỏ ra bất mãn. A-băng Quân Ly, 20 phút đã trôi qua, cảnh sát vẫn chưa đến. Rốt cuộc đã báo cảnh sát chưa? Không biết ban quản lý đã báo chưa? Dù sao tôi đã báo rồi. Cảnh sát nói hôm nay có nhiều vụ báo án trên phố. Họ sẽ đến đây ngay, rất nhiều người đã gọi báo. Dự cảm không lành trong tôi ngày càng lớn. Ban quản lý im hơi lặng tiếng bấy lâu cuối cùng cũng lên tiếng. Cảnh sát đã đến ban quản lý. Chúng tôi sẽ dẫn họ lên lầu ngay. Các cư dân ở nhà đừng đi ngủ. Cảnh sát cần lấy lời khai. Những cư dân bị thương sẽ được chúng tôi đưa đến bệnh viện cùng lúc. Lúc này, trái tim căng thẳng của tôi cuối cùng cũng được thả lỏng. Khi tôi đang định báo tin này cho dì Vương, thì phát hiện bà ấy đã bắt đầu sốt cao từ lúc nào. Tôi lập tức nhờ ban quản lý giúp đỡ. Ban quản lý, dì Vương ở 304 bị sốt. Có thể đưa bà ấy đi bệnh viện trước không? Được, chúng tôi sẽ đến đón bà ấy ngay. Thoát khỏi nhóm chat, tôi mới nhận ra Thẩm Nghiêm ở 403 đã gửi tôi rất nhiều tin nhắn. Nhà cậu có người bị cắn rồi, mau chạy sang chỗ tôi. Ban quản lý không phải ban quản lý, họ đã biến đổi rồi. Không còn thời gian nữa, họ sắp lên đây rồi. Anh ấy gửi tôi một đoạn video. Video quay ở bệnh viện tâm thần bên cạnh. Không biết chuyện gì đã xảy ra, một đám người mặc đồ bệnh nhân lao ra ngoài như điên. Gặp ai là cắn người đó, nhìn cảnh đó, trong đầu tôi chỉ nghĩ đến hai từ: xác sống. Sự bất an trước đó cũng đến từ những vết thương kỳ lạ kia. Bây giờ video từ 403 càng củng cố dự cảm xấu trong tôi. Nhưng có thể tôi đã nghĩ quá nhiều. Huống chi, làm gì có xác sống nào thông minh. Tôi chậm rãi quay đầu nhìn dì Vương trên sofa. Toàn thân bà ấy bắt đầu co giật liên tục, trông rất kỳ quái. Cùng lúc đó, từ cầu thang vọng đến tiếng bước chân dồn dập. Không kịp nghĩ nhiều, tôi lập tức lao ra khỏi phòng, gõ cửa nhà kế bên. Tôi đây, mở cửa đi. 403 dường như đang đứng ngay ở cửa. Ngay khi tôi nói xong, anh ấy liền mở cửa và kéo tôi vào trong. Vẻ mặt anh ấy đầy nghiêm trọng, anh lắc đầu, họ tới rồi. Nhà anh ấy có chuông cửa thông minh, tôi cùng anh ấy qua điện thoại xem tình hình bên ngoài. Khi tôi vừa thở phào, thì ngoài cửa vang lên tiếng bước chân. Tôi biết, đó là ban quản lý đến. Dẫn đầu là người bảo vệ bị thương kia. Hắn mang theo nụ cười hiểm độc, mà phía sau hắn, làm gì có cảnh sát nào. Tôi lấy điện thoại ra, định nhắn tin vào nhóm để thông báo cho các cư dân. Anh ấy lắc đầu với tôi. Ban quản lý đều ở trong nhóm. Nếu họ phát hiện cậu đã biết, chắc chắn sẽ tìm cậu trước. Những lời anh ấy nói rất có lý, vì vậy tôi quyết định báo trước cho những hàng xóm thân thiết. Cứ cứu được ai thì cứu. Tôi gọi điện cho căn hộ 401 trước. Can Tử ơi, có chuyện gì thế? Hình như tôi nghe thấy ban quản lý lên rồi, đúng không? Chị Hồng, nghe tôi nói này. Tuyệt đối đừng mở cửa. Lên đây không phải ban quản lý đâu. Không phải ban quản lý, vậy là ai? Giọng chị Hồng có phần lớn và hơi run. Tôi suy nghĩ một chút. Nói là xác sống, chắc chắn chị ấy sẽ không tin. Vì thế, tôi đổi cách nói. Đó là bệnh nhân tâm thần giả dạng. Tuyệt đối đừng mở cửa. Tôi cũng dùng cách nói này để báo với những người khác. Hy vọng họ sẽ tin lời tôi. Qua camera, tôi không còn thấy bóng dáng họ đâu nữa. Đông Thanh lặng lẽ gõ chữ và đưa tôi đọc. Dì Vương trong nhà cậu mở cửa. Họ đều đã vào trong rồi. Chắc chắn họ đang tìm cậu. Lúc này, điện thoại tôi vang lên giọng nói của dì Vương. Cậu đang ở đâu? Ban quản lý dẫn cảnh sát đến rồi. Chúng ta cùng đi đồn cảnh sát đi. Rõ ràng là mùa hè nóng bức. Vậy mà tôi lại cảm thấy lạnh toát người. Ban quản lý hoàn toàn không dẫn cảnh sát đến. Nhưng dì Vương vẫn nói là cảnh sát đã đến. Điều này chỉ có thể có một lý do. Bà ấy cũng đã biến đổi. Trong lòng tôi dâng lên cảm giác chua xót. Dì Vương là một người tốt như vậy. Đột nhiên điện thoại rung dữ dội. Là cuộc gọi từ dì Vương.
Thật may là tôi đã thầm mừng. Khi bệnh nhân tâm thần đến, tôi đã tắt chuông điện thoại từ trước. Cuộc gọi bị ngắt. Dì Vương liên tục nhắn tin cho tôi, Cam Tử ơi, cháu đi đâu rồi? Dì Vương đang ở nhà đợi cháu, cảnh sát các anh đang chờ cháu đấy. Trả lời đi, cháu đang ở đâu? Dì Vương đau cánh tay quá, đi cùng dì đến bệnh viện được không? Rõ ràng bà ấy đang dụ tôi ra ngoài. Chẳng mấy chốc, một nhóm người từ phòng tôi bước ra. Cánh tay của dì Vương không còn vết thương nào, ngoài dấu máu khô. Trên mặt mỗi người họ đều lộ nụ cười phấn khích. Họ gõ cửa căn hộ 403. Xin chào, cư dân, cảnh sát đến rồi. Mở cửa đi, chúng tôi bị chặt miệng. Không phát ra tiếng nào. Lúc này, điện thoại của tôi lại sáng lên. Lại là cuộc gọi từ dì Vương. Chắc chắn bà ấy muốn biết tôi có ở đây hay không. Họ gõ cửa rất lâu, không thấy ai mở cửa. Sau đó, họ đi về phía cuối hành lang. Bên trong phòng, chúng tôi nghe thấy tiếng cửa một căn hộ nào đó mở ra. Khi cánh cửa đóng lại, tôi nghe thấy tiếng hét thảm thiết. Xong rồi, chúng ta không thể ở đây nữa. Nguy hiểm quá, giờ chúng ta làm gì đây? Tôi sẽ báo cảnh sát trước. Đông Thanh gật đầu. Tôi cầm điện thoại đi vào phòng và gọi cảnh sát. Sau một lúc lâu, cuối cùng có người nghe máy. Hello, khu dân cư chúng tôi có bệnh nhân tâm thần cắn người. Hắn đã giết vài người rồi. Địa chỉ là... Chưa nói xong. Đầu dây bên kia lập tức cắt ngang. Tôi biết, hiện tại chúng tôi đang... Một tiếng hét chói tai vang lên làm nhức tai tôi. Tiếp theo là tiếng va đập ồn ào. Rồi bỗng im bặt. Sau đó, điện thoại lại được bắt máy. Hello, tôi là cảnh sát. Các bạn đang ở đâu? Chúng tôi sẽ đến ngay. Tôi vội cúp máy. Trái tim đập thình thịch. Đông Thanh nhìn tôi và nói, đồn cảnh sát cũng đã thất thủ. Thật sao? Tôi cứng ngắc gật đầu. Trong nhóm chat vẫn đang rất náo loạn. Có người hỏi ban quản lý, bệnh nhân tâm thần đã bị đưa đi chưa? Có người thắc mắc, tiếng hét vừa rồi là chuyện gì vậy? Có phải cảnh sát cũng không khống chế được bệnh nhân tâm thần không? Tôi hít sâu một hơi. Nhanh chóng gõ chữ. Mọi người tuyệt đối không ra ngoài. Đó hoàn toàn không phải ban quản lý. Tiếng hét vừa rồi phát ra từ căn hộ 401. Họ đã mở cửa và bị nhóm người giả làm ban quản lý giết. Ngay sau đó, ban quản lý gửi tin nhắn, 2 người đừng gây rối cho cảnh sát. Bây giờ các người đang ở đâu? Tôi đến tìm 2 người. Tiếng hét là do họ đang xem phim kinh dị ở nhà. Nhưng dường như trong nhóm chat không ai tin lời tôi. Cảnh sát đến thì tốt rồi. Tôi cũng có thể yên tâm ngủ. Tôi nhìn Đông Thanh. Nếu những người này đều đã biến đổi, chúng ta không còn cách nào thoát được. Chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi khu dân cư này. Ngay lúc đó, từ hành lang yên tĩnh vang lên tiếng mở cửa. Ban quản lý họ đi ra rồi. Qua video, chúng tôi có thể thấy những hàng xóm phía sau họ rõ ràng đã bị lây nhiễm. Người đàn ông dẫn đầu tay cầm một chiếc rìu. Lòng tôi bắt đầu thắt lại. Lúc này, trên điện thoại hiện lên một bản tin. Anh, sự cố sinh hóa bùng phát. Người dân vui lòng ở yên trong nhà, không ra ngoài. Những người ở ngoài, xin hãy nhanh chóng về nhà. Tránh xa những người có hành xáo bất thường. Chờ đợi lực lượng quân đội cứu hộ. Lòng tôi lạnh như băng. Thành phố cũng đã thất thủ. Bây giờ là thời điểm tốt nhất để rời đi. Tôi hít sâu một hơi và mở cửa phòng ngủ. Khi chúng tôi lặng lẽ bước ra ngoài, tôi đi trước. Đột nhiên đầu óc tôi trống rỗng. Tôi lùi vài bước mà không phát ra tiếng động. Và va vào Đông Thanh. Sao thế? Sao dừng lại ở đây? Lời của Đông Thanh nghẹn lại. Tôi nghĩ anh ấy cũng đã nhìn thấy. Người bảo vệ trong khu đang nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Khóe miệng hắn nở một nụ cười đầy ác ý. Không ngờ tôi đoán đúng thật. Các người của Nhiên trốn ở đây. Chúng ta có vũ khí trong tay. Chắc không thành vấn đề, đúng không? May mà chỉ có hắn ở đây. Cầm vũ khí, nhanh chóng hạ gục hắn rồi đi thôi. Hắn quá to lớn. Có lẽ sẽ sớm bị đồng loại của hắn phát hiện. Chúng tôi nhanh chóng đến hầm đỗ xe. Giờ chúng ta đi đâu là tốt nhất? Cả thành phố đã thất thủ. Chúng ta chỉ có thể đến thành phố khác. Ra khỏi đây trước đã. Trên xe, tôi liên tục lướt xem tin tức trên điện thoại. Càng xem lòng càng lạnh. Những kẻ này như một bệnh dịch.
nhanh chóng lan rộng khắp cả nước. Các thành phố đều thông báo thất thủ, yêu cầu người dân tự cứu mình. Hãy cố gắng sống sót và chờ quân đội cứu viện. Thảm họa quy mô lớn thế này không phải vì lý do gì khác, mà vì những kẻ dị hình này có tư duy. Họ có thể giả dạng con người. Họ có thể sử dụng vũ khí. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Lúc này, điện thoại của chúng tôi đồng loạt sáng lên. Lại là tin nhắn từ chính quyền. Kính gửi cư dân, hãy cảnh giác với những người xung quanh. Dị hình có thể giả dạng con người. Hãy cố gắng sống sót và chờ đợi lực lượng quân đội cứu viện. Tôi thở dài, ném điện thoại sang một bên. Cố gắng sống sót ư? Nhưng sống sót đã khó lắm rồi. Khi chúng tôi đi qua một cửa hàng và định dừng lại để mua một ít nhu yếu phẩm, bên trong cửa hàng trống không. Đã không còn ai ở đó từ lâu. Chúng tôi mua vài thứ cần thiết rồi tiếp tục lên đường. Khi vừa định lên xe, phía sau có một người đang chạy về phía chúng tôi. Phía sau anh ta là một đám dị hình. Chúng tôi nhìn nhau và thấy họ ngày càng tiến gần hơn. Cuối cùng quyết định đưa cô ta theo và rời khỏi nơi này. Cảm ơn các bạn. Nếu không, tôi chắc chắn đã chết rồi. Không có gì. Sao chỉ có mình cô vậy? Khi nói chuyện, chúng tôi quan sát thấy cô ấy không có vết thương rõ ràng. Nhưng chúng tôi vẫn không dám lơ là. Qua lời cô ấy, chúng tôi biết tên cô là Tiểu Ái. Khi virus bùng phát đột ngột, cô ấy và bạn trai vừa bước ra khỏi cửa hàng. Ngay lập tức họ gặp phải thảm họa virus. Bạn trai cô ấy để bảo vệ cô đã tự mình dụ họ đi chỗ khác, vì thế mới để lại cho cô cơ hội sống sót. Lúc này, màn đêm đã gần buông xuống. Để đảm bảo an toàn, chúng tôi tìm một ngôi nhà không có người ở để nghỉ ngơi. Đông Thanh kéo tôi sang một phòng khác. Tôi nghi ngờ cô ấy đã bị lây nhiễm. Tại sao? Nhưng trên người cô ấy không có vết cắn mà. Vì khi lái xe trên đường, tôi nhận thấy khi tôi bật đèn pha lên, đồng tử của cô ấy không thay đổi. Và khi vào trong nhà, tôi càng xác nhận suy đoán này. Đồng tử của người bình thường sẽ thay đổi khi tiếp xúc với ánh sáng. Qua cửa sổ, chúng tôi thấy vài người đang tiến về phía này. Chính là nhóm người mà chúng tôi gặp ban ngày. Xem ra bọn họ đúng là một nhóm. Khi chúng tôi cầm dụng cụ đi ra phòng khách, Tiểu Ai thấy thái độ quyết liệt của chúng tôi, liền không giả vờ nữa. Không ngờ bị các người phát hiện. Nhưng các người chạy không thoát đâu. Không để hắn nói hết câu, Đông Thanh dùng một gậy đánh ngã hắn xuống đất. Khi chúng tôi chạy ra khỏi ngôi nhà, bọn họ cũng sắp đuổi kịp. Chúng tôi vội lên xe và lái xe lao qua bọn chúng. May mắn là chúng tôi đã phát hiện trước. Nếu không, hậu quả sẽ khó lường. Trên đường, chúng tôi dùng cách này để phân biệt nhiều kẻ giả dạng con người. Chỉ cần bật đèn pha là có thể thấy đồng tử của họ có thay đổi hay không. Nếu gặp dị hình đơn độc, chúng tôi sẽ dùng vũ khí để hạ gục chúng. Cứ như thế, chúng tôi đi suốt đêm. Cuối cùng, chúng tôi đến trại tị nạn ở thành phố. Phía trước là những hàng người dài đang chờ. Từng người một xếp hàng để kiểm tra. Chỉ sau khi kiểm tra xong, họ mới được vào trại. Tôi nhìn cách họ kiểm tra và thấy có gì đó kỳ lạ. Tại sao không chiếu ánh sáng vào đồng tử, mà lại giống như lấy mẫu xét nghiệm Covid? Ngay cả khi phát hiện ra, cũng không biết đã mất bao nhiêu thời gian. Lòng tôi dâng lên một dự cảm không lành. Không thể nào họ lại không biết cách phân biệt dị hình. Thảm họa virus đã bùng phát 3 ngày rồi. Ngay cả người dân bình thường cũng đã phát hiện cách nhận biết. Làm sao họ lại không biết được? Tôi nhìn Đông Thanh với vẻ mặt nghiêm trọng. Có vẻ anh ấy cũng nghĩ giống tôi. Chúng ta đi thôi. Chúng tôi lặng lẽ rời khỏi hàng và quay lại xe. Giờ chúng ta đi đâu? Về nông thôn huyện đi. Nhà tôi có một căn nhà ở đó. Nông thôn chắc tạm thời chưa bị nhiễm. 2 ngày sau, chúng tôi đọc tin tức. Căn cứ sống sót ở thành phố đã bị dị hình chiếm giữ. Nguyên nhân là trong quá trình kiểm tra, có cư dân phát hiện người kiểm tra nhìn chằm chằm vào tay hắn ta và chảy nước dãi. Khi hắn ta hỏi chuyện, người kiểm tra lập tức lộ ra răng nanh và cắn vào cổ người. Tôi nhìn Đông Thanh và nói, quả nhiên có vấn đề. Có lẽ cấp trên cũng đã bị nhiễm. Chúng tôi ở lại hơn 1 tháng. Tin tức trên truyền hình thông báo dị hình đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Khủng hoảng đã được giải quyết. Chúng tôi không rời đi ngay lập tức.
mà chờ thêm 1 tháng. Chỉ sau khi tin tức không còn thêm biến cố nào, chúng tôi mới bắt đầu trở về. Chúng tôi không về thẳng thành phố Anh, mà đi qua vài thành phố để kiểm tra an toàn. Khi chắc chắn mọi thứ ổn thỏa, chúng tôi mới đi. Lần này, ở lối vào thành phố, có rất nhiều cảnh sát vũ trang đứng gác. Họ mặc những bộ đồ chống cắn đặc chế. Từng người được soi đồng tử bằng đèn pin trước khi vào, mới được phép vào trong. Nhìn thấy cảnh tượng này, chúng tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng liệu mọi thứ có thực sự dễ dàng như vậy không? Nửa năm sau, cuộc sống đã trở lại bình thường. Vì yêu cầu công việc, tôi chuyển đến một môi trường mới. Bầu trời vốn trong xanh, không biết từ khi nào đã đầy mây đen, dường như sắp mưa. Khi tôi quay người lại, một tia chớp lóe lên bên ngoài. Dưới ánh sáng chói lóa, tôi nhìn thấy rõ ràng đồng tử của họ không hề thay đổi. Lòng tôi bỗng chốc thắt lại, cơ thể cứng đờ. Hỏng rồi, lại đến nữa.